Ông tên gì ạ? Ông tên Phan Xuân Mạnh. Dạ. Ông năm nay bao nhiêu tuổi ạ? Năm nay 71. Thế cháu hỏi là ông tham gia cuộc kháng chiến vào năm nào ạ? Năm 1966. Ông tham gia cuộc kháng chiến nào ạ? Cuộc kháng chiến chống Mỹ. Chống Mỹ ạ. Bác có thể cho chúng cháu biết là kỷ niệm mà bác nhớ nhất ở trong quân ngũ là gì không ạ? Trong quân ngũ thì bác tham gia chiến dịch ở miền Nam, ở coi như là Quảng Trị, tức là ăn cơm Bắc đánh thắng Nam đấy. Đấy, mọi ngày người ta thường gọi là ăn cơm Bắc đánh thắng Nam. Là từ năm 68 cho đến là năm 79 thì ông bị thương là ra. Nhưng mà trong kỷ niệm thì tham gia chiến dịch ở bên Nam thì có 2 cái đợt càn lớn của Mỹ, tức là 2 đợt càn đó. Thì đến đợt càn thứ 2 thì ông bị thương, nó dùng bằng xe tăng thích giáp đấy, nó càn thì ông bị thương. Thì sau đó đi ra Bắc Ân Dưỡng, sau năm 70 là vô đơn vị pháo là đoàn không danh anh hùng, về đoàn pháo cụ xạ đấy, pháo phòng không bắn máy bay đấy, là ở trung đoàn anh hùng của quân khu 4, là đoàn không danh. Kỷ niệm là trong mấy năm ở Quảng Bình ấy, tham gia đánh máy bay ấy, thì coi như là có năm 72 là một cái năm coi như là kỷ niệm lớn nhất về trong quân ngũ, là đội trang bị vũ khí mới, đánh bằng khí tài, kể cả pháo 37 cho đến là pháo 57. Đấy, là đánh bằng khí tài. Mà lúc đó thằng Mỹ thì nói chung toàn bộ là bằng tia laser để nó đánh, nhưng mà vô đơn vị thì đánh vô đơn vị thì không có thể là đánh được. Mà trong cái thời điểm đó thì trung đoàn đánh được rơi được nhiều cái bay, thì bây giờ không nhớ là rơi bao nhiêu chiếc nữa, nhưng mà đó, trong cái thời điểm đó rất ác liệt, tức là bảo vệ cái phà không danh để là nối cái mạch máu là từ ngoài Bắc này đi vào Hồ Nam. Đó, là năm 72 là một cái năm ác liệt nhất ở miền Bắc. Đó, thì đó, thì sau này thì bác coi như là cũng tham gia cho đến lúc là thống nhất đất nước là năm 75 xong thì coi như là bác chuyển đơn vị. Chuyển đơn vị thì sau bây giờ là về coi như là bên Bình Minh hưởng chế độ chính sách của nhà nước. Thì về tham gia coi như với địa phương thì cũng coi như là làm là hội đồng xã, rồi cho đến là làm bí thư chi bộ xóm trường, rồi làm phó chủ tịch cựu chiến binh xã. Cho hỏi là ông xuất ngũ năm mấy? Năm 84, coi như là về đơn vị về địa phương đây là năm 84. Ông bị tạm xong rồi đi dự bên Minh giống lương ít lắm, có 2 triệu đấy, không làm xong mà nhà nước xong mà viết báo xong rồi để cho hộ đấy 18 năm mấy tháng nào đó là đi dự bên là đi dự tăng lương rồi kéo đấy. Thế cháu hỏi là người đồng đội mà ông nhớ nhất là ai à? Không, đó là ông với bà đó đấy. Người đồng đội nhớ có ấn tượng nhất là tức là anh Phan Anh Bá, tức là trong lúc là ông đi bê là ông làm là trung đội trưởng của bác, rồi sau đó giới thiệu bác của Đảng. Giới thiệu bác của Đảng thì coi như là trong lúc chiến đấu thì coi như là bác được kết nạp ngay tại trận chiến đấu. Và trong thời điểm đó thì khi kết nạp xong một cái thì coi như là anh Bá cũng hy sinh trong cái tình cảm đó luôn. Đó, là người Quỳnh Lưu ta, tức là người chỗ Ân Hòa đây. Đó, thì đó là cái ấn tượng nhất đối với bác là cái thời điểm đó. Còn về sau này thì coi như là bản đồng đội của bác thì nó nhiều.
nó nhiều. Đó. Nhưng mà ấn tượng nhất là cái thời điểm khi bác là trưởng thành, là thành người đảng viên thì coi như là anh đó là coi như người vừa chỉ thiểu và vừa người chỉ huy của bác. Nhưng mà anh ấy cũng trong cái trận càn đó thì anh ấy bị hy sinh. Thì báo cáo với các cháu là như thế. Dạ. Thì trong thời gian đó thì tất cả các người lính nói chung có những khó khăn gì khi không có gia đình bạn bè, không có gia đình người thân ở bên à? Trong lúc đó thì khó khăn thì nhiều. Vì trong chiến trường thì thực tế là cái lương thực thực phẩm mà ở ngoài Bắc này vận chuyển vào thì nó không được đầy đủ. Đấy, nó không được đầy đủ, cho nên về ăn uống thì nó cũng thất thường với thực tế với các cháu như thế. Có khi là như bác đây khi xong đợt Càn cái bị thương nhưng bị lạc trong rừng là 7 ngày. Đấy, tức là 7 ngày trong rừng. Đấy. Tức là 7 ngày không ăn. 7 ngày không có chi mà ăn mà phải đi tìm mà ăn. Đi tìm các cái loại coi như là ví dụ đi vào các cái chỗ mà thường Mỹ nó đổ quân xuống để nó gì đấy. Đấy, nó đổ bên ngày thì coi như đêm nó rút đi thì mình lại là đến đó để tìm cái thức ăn của nó để ăn. Đấy, trong 7 ngày. Đấy, thì trong cái thời điểm đó khi lần ra đến đơn vị thì trong đó là có 3 người, có 3 người là 2 người nữa là lạc với ông, thành 3 người đi cùng một tổ lạc trong một tuần. Thì đó là khi mà tìm được đơn vị thì coi như là xác nhập cái đơn vị và đơn vị cho đi điều trị luôn. Báo cáo các cháu như thế. Cho cháu hỏi là khi mà ở Bắc sụp đổ và không thể tin vào chính bản thân mình được nữa thì bác sẽ lấy điều gì để làm động lực cho chính bản thân mình tiến lên ạ? Lúc đó thì coi như nói thực với các cháu trong chiến đấu thì không kể cái sống cái chết thì coi như nó ở bên hai bên coi như là giành giật nhau phải không ạ? Tức là trong chiến đấu, kể cả là trong miền Nam mà kể cả miền Bắc ta là đánh máy bay, là giành giật nhau từng giây từng phút. Ví dụ là nếu như mà trong chiến trường thì coi như là mình mà chậm đi một tí có thể là mình bị hy sinh. Đó. Hoặc là trong chiến đấu vì là thường giặc là ở ngoài Bắc là máy bay đánh máy bay đấy. Đấy, nếu như mình coi như là nói chung mà không chính xác, là người chỉ huy mà không chính xác thì tức là bị là bom đạn nó vào trận địa thôi, vào trận địa là bị thiệt hại thôi. Cho nên là cái đó là cái việc là trong chiến đấu thì mình thấy được như thế, nhưng mà đến khi kết thúc chiến tranh thì mình thấy mình đang còn trọn vẹn. Tuy nhiên nó có đạn trong người nhưng mà con người vẫn trọn vẹn, coi như là không bị sứt mẻ, là chân tay không bị gì cả. Là về vì khi mà được trở về địa phương là về với vợ với con đó là mình sướng rồi, phải không? Là mình thiệt thì so với những người mà gì thì mình có thiệt, nhưng mà so với những người đã hy sinh thì mình đang còn là được. Đó, những người hy sinh thì bây giờ nhiều người là không vợ không con, đó là coi như hy sinh đi thì bố mẹ là mất con mất gì thôi. Đó, không có vợ có con gì cả, thì đó là mình hơn cái chỗ đó, và mình thấy được cảm thấy cái trưởng thành của mình. Và đến sau này là khi trưởng thành lên người cán bộ thì coi như là mình thấy đó là cái sự huấn luyện trong quân ngũ của mình, với được ưu tiên của Đảng, của nhà nước cho mình đi học đi hành là trưởng thành người cán bộ thì báo cáo với các cháu nên rồi đó. Đấy. Thì khi bác về là khi là tiểu đoàn phó của khu xã và sau lên trợ lý coi như là khu xã của sư đoàn, là vì khi nói về đây. Bác để cháu biết là ông có thể cho cháu một lời nhắn nhủ gì cho con cháu về sau không ạ? Rồi thì có cái việc bây giờ các cháu, đối với các cháu thì bác cũng không có gì hơn đâu, nhưng mà bác chỉ là căn dặn các cháu là chăm chỉ học hành đi, đó, vâng lời bố mẹ thầy cô để trưởng thành về sau này, để có cái tiến bộ và có cái sức sống, và sau này là học ra rồi thì coi như làm nhiều cái việc ích cho đất nước.
thì bác chỉ cần chẳng cài tàu rồi đó, nó không không